AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho các bạn cách trồng cây cà phê xanh lùng đúng kỹ thuật để đạt được năng suất cao nhất nhé. Đầu tiên là tìm hiểu về đất trồng cây cà phê xanh lùng. Loại đất thích hợp nhất để trồng cà phê xanh lùng là loại đất tơi xốp, tầng đất dày, giàu dinh dưỡng và dễ thoát nước. Trong trường hợp trước đó là một kỳ trồng cà phê xanh lùng rồi thì bà con cần cải tạo kỹ lưỡng, cung cấp chất đất sạch, mới để sử dụng. Đặc biệt lưu ý bà con không nên trồng cà phê xanh lùng ngay sau một kỳ trồng cà phê trước nếu kỳ trước cây bị thối rễ. Thay vào đó hãy luân canh một vụ với cây trồng khác rồi mới đưa cà phê xanh lùng mới vào trồng. Sau khi đã chọn được đất trồng cà phê xanh lùng tốt, bà con tiến hành đào hố rộng 40 cm, sâu 50 cm. Trộn đều đất vừa đào với 10 kg phân hữu cơ hoai mục và 0,5 kg lân rồi lấp xuống hố. Tưới nước ẩm thường xuyên để đất sau khoảng 1 đến 2 tháng mới tiến hành trồng cà phê xanh lùng. Tiếp theo, ta cùng tìm hiểu về kỹ thuật thiết kế vườn cà phê xanh lùng nhé. Trong các kỹ thuật trồng cà phê năng suất cao thì vườn cây được thiết kế như thế nào cũng đóng vai trò hết sức quan trọng. Kỹ thuật trồng cà phê xanh lùng cũng cần đảm bảo một số yêu cầu về thiết kế vườn cây như sau. Đảm bảo chống xói mòn vào mùa mưa bão. Đủ trang thiết bị bảo vệ cây cà phê chống lại các yếu tố gây bất lợi từ môi trường, khí hậu, thời tiết. Các hoạt động chăm sóc và vận chuyển cần được cơ giới hóa. Thiết kế vườn thành từng lô lớn, mỗi lô lớn dưới 20 hecta, trong đó cạnh dài của những lô lớn song song với đường đồng mức. Trong mỗi lô lớn lại chia thành những lô nhỏ, 1 hecta, để tiện chăm sóc và quản lý. Xung quanh các lô lớn là đai rừng và đường vận chuyển chính rộng từ 7 đến 8 m, đường phụ giữa các lô rộng khoảng 5 m. Trong trường hợp cà phê xanh lùng trồng trên vườn diện tích nhỏ thì bà con không cần thiết phải phân lô cũng được nhưng vẫn phải trồng theo đường đồng mức. Tiếp đến, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách trồng cây cà phê xanh lùng. Cà phê xanh lùng thích hợp trồng nhất vào đầu mùa mưa để đảm bảo đủ lượng nước cần thiết mà không tốn công đưa nước vào vườn. Mật độ trồng thích hợp nhất là khoảng 1.330 cây 1 hecta, mỗi cây trồng một hố. Dùng cuốc mổ lỗ giữa hố trồng rộng 15 cm, sâu 25 cm. Xé nylon ở bầu cây giống rồi đặt nhẹ nhàng vào giữa, giữ vị trí thẳng đứng lấp đất ngang mặt bầu và nèn chặt bằng tay. Trồng xong đánh bùn xung quanh hố trồng, phủ rơm rạ quanh gốc dày 20 cm, cách gốc 20 cm rồi phủ lớp đất mềm lên trên. Phun thuốc trừ sâu chống mối loại Confido 100 SL, vào mùa mưa có thể không cần che túp nhưng vào mùa nắng phải tiến hành che túp xung quanh chống gió. Kế tiếp là về cách chăm sóc cây cà phê xanh lùng. Thông thường sau khoảng nửa tháng cây cà phê có thể bị héo xanh hoặc chết mất một số cây nên bà con chú ý để trồng dặm bổ sung kịp thời. Kỹ thuật trồng dặm cũng tương tự cách trồng cà phê xanh lùng mới nhưng quá trình trồng dặm phải kết thúc trước khi hết mùa mưa 1,5 đến 2 tháng, nếu không sau đó chăm sóc sẽ rất vất vả. Thường xuyên loại bỏ cỏ dại để cây không bị cỏ ăn hết dinh dưỡng, có thể sử dụng thuốc hóa học để diệt một số loại cỏ khó làm thủ công như cỏ gấu, cỏ tranh. Ngoài ra, bà con cũng chú ý tủ gốc thường xuyên, vừa giảm công làm cỏ lại vừa giữ được nước, điều hòa độ ẩm, độ tơi xốp cho đất. Kế đó,
Ta cùng tìm hiểu về chế độ bón phân cho cây cà phê xanh lùn nhé. Để đảm bảo đúng kỹ thuật trồng cà phê xanh lùn, mỗi năm bà con bón phân hữu cơ một lần ngay sau vụ thu hoạch. Áp dụng lượng bón khoảng 5 đến 10 kg cho mỗi gốc, kết hợp với 0,5 kg phân lân. Lưu ý không bón trực tiếp vào gốc cây mà bón cách gốc khoảng 30 cm. Đào rãnh rộng 20 cm, sâu 20 cm xung quanh gốc cây rồi bón phân vào, lấp đất che phủ. Trước mỗi lần bón phân cần làm cỏ sạch sẽ để dinh dưỡng không bị cỏ hấp thụ hết. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.